Tháng 10, bầu không khí thương mại toàn cầu như đặc quánh lại. Từ Washington, Donald Trump lại bước lên sân khấu, không phải với nụ cười quen thuộc, mà bằng một loạt dòng chữ sắc lạnh trên Truth Social. Thật khó tin Trung Quốc lại hành động như vậy, nhưng họ đã làm và phần còn lại đã là lịch sử. Một câu nói khiến thị trường thế giới chao đảo. Chỉ vài ngày sau, chính ông lại viết: đừng lo lắng về Trung Quốc, mọi chuyện rồi sẽ ổn. Từ giận dữ sang xoa dịu, từ lời đe dọa 100% thuế đến những câu an ủi mềm mại, Trump lại làm điều ông giỏi nhất, làm thế giới đoán mình đang nghĩ gì. Đằng sau sự đổi giọng liên tục ấy không chỉ là tính khí thất thường của một tổng thống, mà là một chiến lược đòn bẩy phức tạp, nơi kinh tế, địa chính trị và tâm lý thị trường bị đan chặt vào cùng một sợi dây. Trung Quốc vừa tuyên bố siết kiểm soát xuất khẩu đất hiếm, nguyên liệu sống còn cho chất bán dẫn, động cơ phản lực và cả vũ khí công nghệ cao. Động thái ấy như đòn phản công sau khi Mỹ mở rộng lệnh kiểm soát công nghệ đối với hàng nghìn công ty Trung Quốc. Bắc Kinh gọi đó là phòng vệ hợp pháp, Washington gọi đó là thù địch kinh tế. Bộ Thương mại Trung Quốc tuyên bố: nếu các ngài muốn đấu, chúng tôi sẽ đấu đến cùng. Trump đáp trả ngay: tôi tin việc Trung Quốc cố tình không mua đậu nành của Mỹ và gây khó cho nông dân trồng đậu nành của chúng ta là hành động gây hấn về kinh tế. Chúng tôi đang cân nhắc chấm dứt giao dịch với Trung Quốc về dầu ăn và các hoạt động thương mại khác như biện pháp đáp trả. Ông cáo buộc Bắc Kinh cố tình gây khó cho nông dân Mỹ khi ngừng mua đậu nành, mặt hàng nông sản chiến lược mà Trung Quốc từng nhập hàng tỷ đô mỗi năm. Thế là đất hiếm và đậu nành, hai biểu tượng của hai nền kinh tế đối lập, trở thành con bài mặc cả trong cuộc chiến không có tiếng súng nhưng có sức công phá lớn hơn cả bom nguyên tử, cuộc chiến chuỗi cung ứng. Trong phòng họp Nhà Trắng, các cố vấn nói ông Trump đang giằng co giữa hai mục tiêu, một là giao ai trước Bắc Kinh để chứng tỏ nước Mỹ không lùi bước, hai là xoa dịu thị trường để trấn an phố Wall và các đồng minh. Một số nhà quan sát tin rằng Trump đang tạo khoảng không cho ông Tập Cận Bình rút lui trong danh dự, một nước cờ vừa cứng vừa mềm, vừa uy hiếp vừa mời đàm phán. Greg Singleton, chuyên gia về Trung Quốc tại Quỹ Bảo vệ Dân chủ, nói những lời đe dọa thể hiện sức mạnh, còn sự dịu giọng là để giữ cửa mở cho thương lượng. Nhưng Trung Quốc không dễ khuất phục. Các quy định mới từ Bắc Kinh buộc mọi công ty trên thế giới, dù chỉ dùng một lượng rất nhỏ đất hiếm Trung Quốc, phải xin phép xuất khẩu. Các doanh nghiệp liên quan đến lĩnh vực quân sự nước ngoài gần như chắc chắn sẽ bị từ chối. Đây không chỉ là biện pháp kỹ thuật, nó là một thông điệp chiến lược. Trung Quốc muốn cho Mỹ thấy rằng trong chuỗi cung ứng toàn cầu, chìa khóa vẫn nằm trong tay Bắc Kinh. Trong bối cảnh đó, Nhà Trắng vẫn nuôi hy vọng về một cuộc gặp Trump, Tập, nơi hai nhà lãnh đạo có thể đóng vai đối thủ và đối tác cùng lúc. Phó Tổng thống JD Vance nói: Tổng thống Trump trân trọng tình bạn với ông Tập, nhưng Trung Quốc không nên đáp trả gay gắt. Tôi đảm bảo với quý vị, ông Trump có nhiều quân bài hơn họ tưởng. Vấn đề là, đây không còn là một ván bài đơn thuần về thương mại. Đó là cuộc đấu giành vị thế trong chuỗi giá trị công nghệ, tài chính và quyền lực toàn cầu. Đất hiếm chỉ là phần nổi của tảng băng, còn bên dưới là cuộc đua kiểm soát thế kỷ 21, từ chất bán dẫn cho đến trí tuệ nhân tạo. Giữa những dòng thuyết, tuyên bố, rồi phản tuyên bố, một điều dần hiện ra: Trump không thay đổi, ông chỉ thay giọng. Khi ông nổi giận, đó là lời răn đe cho thị trường. Khi ông dịu lại, đó là lời mời cho một thỏa thuận mới. Còn thế giới, từ nông dân Iowa đến các tập đoàn công nghệ ở Thâm Quyến, chỉ còn biết chờ xem, liệu lần này, người thương thuyết vĩ đại có đang thật sự chơi cờ, hay ông đang làm lại cả bàn cờ thế giới.